Đại lý vũ khí. Đúng vậy. Phải có một khẩu súng lục. Vũ khí sát thương lớn thời cổ đại. Áo chống đạn cũng phải có một cái. Đúng rồi. Và điện thoại di động. Tiểu hạ tử, mau lên. Bên bệ hạ đang giục rồi. Cái eo thon này, cái mông này. Người có thể vào cung quả nhiên không tệ. Đường đi trong cung. Đây là người thứ mấy bệ hạ triệu kiến trong tháng này rồi? Người thứ 5 rồi. 4 người trước đó đều là xương cốt không còn. Một tháng mới có 5 người. Cũng không nhiều lắm đâu. Hôm nay mới mùng 1. Đậu xanh. Đi đâu? Phòng tắm Cản Thanh Cung. Mặc kệ. Tình hình không ổn thì ta sẽ chuồn. Lý Hàn Quân, nữ đế đại càn. Nhưng mà vị hoàng đế này là đàn bà sao? Tắm thì tắm thôi. Còn dùng sữa tươi với hoa. Đại trượng phu nào lại dùng thứ này chứ? Ai? Ai ở đó? Bệ hạ, sao vậy? Thính Vũ, thị nữ của nữ đế. Không có ai nói chuyện cả. Có lẽ là trẫm nghe nhầm rồi. Bệ hạ chỉ là quá căng thẳng thôi. Ai cũng nói thâm cung tịch mịch. Hoàng thượng một mình thế này, làm sao mà lo xuể. Ta đây là vì người khác mà chia sẻ nỗi lo, giải quyết khó khăn. Rốt cuộc là ai? Bệ hạ, Càn Thanh Cung, vừa rồi, ngoài cửa chính là mấy người bọn họ. Tuyệt đối không phải ảo giác. Là ai? Dám tùy tiện bàn tán về trẫm, chuyện gì vậy? Đang tắm ngon lành. Sao tự nhiên lại ra ngoài? Chuyện lạ. Tại sao ta lại có thể nghe thấy giọng nói của hắn, kéo đi chảm hết. Bệ hạ tha mạng. Không phải bệ hạ tha mạng. Không phải chứ, sao hở tí là đòi chảm vậy? Trong vòng 3 bước, súng vừa nhanh vừa chuẩn. Ta có nên ra tay trước không? Khoan đã. Súng là cái thứ gì? Ngẩng đầu lên. Khám xét toàn thân hắn. Nói, còn gì nữa không? Đây là vật gì? Đậu xanh, không phải chứ? Ta đường đường là một người hiện đại, lại bị một người cổ đại chơi xỏ. Xong rồi. Biết thế, ta đã nên nói bí mật này cho quốc gia. Với thực lực hiện tại của quốc gia, khác gì hành người nguyên thủy. Bây giờ thì tất cả đều xong rồi. Người hiện đại, đằng sau còn có một quốc gia. Đây là vật gì? Súng lục. Để lấy mạng người. Đồ nhà quê, ngươi đã thấy bao giờ chưa? Ngươi có biết dùng không? Đây là một món đồ chơi của nô tài. Đồ chơi? Vâng, đúng vậy.
Đậu xanh, tuyệt đối đừng chĩa vào ta, đừng chĩa vào ta, tuyệt đối đừng chĩa vào ta, đừng chĩa vào ta. Bệ hạ, vật này tên là súng lục, là thứ ở quê hương của nô tài. Người không thể lấy mạng ta, nếu người lấy mạng ta, ngay lập tức sẽ có rất nhiều người mang theo những thứ này đến tìm người. Món đồ chơi nhỏ bé, có thể mạnh đến mức nào? Cũng bình thường thôi. Đây tuyệt đối không phải là thứ của đại càn ta. Chẳng lẽ lời hắn nói là thật? Thực lực đằng sau hắn có thể dễ dàng khống chế đại càn. Bệ hạ, người không thể lấy mạng nô tài. Nếu người giữ nô tài lại, nô tài còn có thể hiến kế cho người. Nếu người lấy mạng nô tài, nô tài lấy mạng hắn không khó. Nhưng nếu lời hắn nói là thật, không hay rồi. Bệ hạ, Niên đại tướng quân dẫn theo sứ giả phiên bang xông thẳng vào chính vụ điện, nói là muốn gặp bệ hạ. Trẫm sẽ tha cho cái mạng của ngươi. Xem ngươi chứng minh cho trẫm thấy giá trị của ngươi thế nào. Rõ. Canh chừng hắn. Chỉ là hoàn hồn thảo còn con, cũng đáng để mang ra nói sao? Cái này, hoàn hồn thảo, chẳng lẽ có thể cải tử hoàn sinh? Chẳng qua chỉ có thể chữa trị chứng bế kinh của nữ giới. Loại cỏ thần kỳ như vậy chỉ có thể chữa trị chứng bế kinh của nữ giới. Điểm này sứ giả đại nhân chắc hẳn còn buồn bực hơn cả ta nhỉ. Sứ giả nói, tiểu thái giám này nói đúng rồi. Về chữa bệnh đi. Nếu ta không đoán sai, đây hẳn là tinh đồ chứ. Ngươi xem, nó còn xoay quanh mặt trời kia. Các ngươi đây là đang đưa thuyết nhật tâm ra rồi. Món đồ cuối cùng này chính là đồng hồ bỏ túi. Đây là thứ được chế tạo từ dây cót, thứ biểu thị tiếng tích tắc, dùng để đo thời gian. Lời ta nói có đúng không? Sứ giả nói, hoàn toàn đúng. Bệ hạ uy vũ. Sao lại như vậy chứ? Sứ giả nói, nhưng điều này không thể đại diện cho bất cứ điều gì. Mạc Bắc vẫn phải thuộc về bọn họ, không phải? Cái gì? Sứ giả muốn nuốt lời sao? Chuyện gì vậy? Thành Mạc Bắc không phải đã giao cho các ngươi rồi sao? Sứ giả nói, không giữ lời thì sao? Có bản lĩnh thì ngươi đánh ta đi. Manji, quả nhiên là hạng Manji. Bệ hạ, nếu muốn chiến, thần nguyện làm tiên phong. Cái tên khốn này đang phiên dịch cái gì vậy? Rõ ràng sứ giả đã nói nguyện chịu thua và trả lại thành Mạc Bắc mà. Thì ra tên này là người của Niên Khải Sơn. Vậy thì không có gì lạ. Trần phiên dịch, trẫm hỏi ngươi thêm một lần nữa. Sứ giả, vừa rồi thật sự nói như vậy sao? Chắc chắn. Ngươi nghĩ trẫm thật sự không hiểu tiếng phiên sao? Trẫm hỏi ngươi lần cuối cùng. Sứ giả, có phải đã nói như vậy không? Quả thật là nói như vậy. Hỗn xược. Xem ra ngươi là không thấy quan tài không đổ lệ. Rõ ràng sứ giả vừa rồi đã nói là nguyện chịu thua, trả lại thành Mạc Bắc cho chúng ta. Ngươi nghĩ trẫm thật sự không nghe hiểu sao? Người đâu? Bệ hạ thứ tội, đều là cẩu nô tài. Ngay cả phiên dịch cũng không phiên dịch tốt. Niên Khải Sơn, bệ hạ đừng trách. Thần đã chào kẻ làm loạn này. Tốt lắm nha. Niên đại tướng quân, đậu xanh, lấy mạng người ngay trước mặt hoàng đế. Vô pháp vô thiên thật. Nhưng mà hoàng thượng này lại có thể hiểu tiếng phiên. Cũng có vài chiêu đấy. Hôm nay trẫm mệt rồi. Sứ giả lui xuống đi. Niên đại tướng quân còn có việc gì sao? Bệ hạ, có phải còn một chuyện chưa làm không? Cái gì? Phàm là tướng quân khải hoàn hồi triều,
đều do đệ nhất họa sư của Đại Càn vẽ bức. Quân thần dạ Yến Đô, để cáo thị thiên hạ, làm nổi bật uy nghiêm của bệ hạ. Bệ hạ có phải đã quên rồi không? Vương đại nhân, do ngài vẽ. Khoan đã. Bệ hạ, hoàng hậu mới là họa sư số 1 Đại Càn. Hỗn xược, hoàng hậu là người ngươi muốn gặp, là có thể gặp sao? Muội muội của ta, vì sao không thể gặp? Hỏi sao ngông cuồng thế? Thì ra là có người trong nội cung. Làm hoàng đế thế này, thật là nơm nớp lo sợ. Người bên gối cũng chỉ là kẻ cùng giường khác mộng mà thôi. Vậy thì, nhưng mà nói về vẽ tranh, ai có thể chụp đẹp bằng máy ảnh của ta chứ? Niên đại tướng quân cho rằng bức họa này do họa sư số 1 Đại Càn vẽ, hay là hoàng hậu vẽ? Hoàng hậu chính là họa sư số 1 Đại Càn. Bây giờ đã đổi vị trí rồi. Tiểu hạ tử mới là họa sư số 1 Đại Càn. Thần, nếu ngươi có thể vẽ ra được, trẫm sẽ trọng thưởng. Thần không biết vẽ, ngươi nói ngươi biết vẽ, thần nói biết vẽ hồi nào chứ? Nếu ngươi không vẽ ra được, đừng trách ta trừ bỏ gian thần. Đây là muốn ta phải thể hiện bản lĩnh thật sự đây mà. Bệ hạ đợi một lát. Thính Vũ đi theo hắn. Vâng. Có nên không quay lại không nhỉ? Không được. Còn nói là sẽ thưởng cho ta nữa. Lỡ đâu thưởng cho ta một món đồ chơi quý hiếm gì đó, vậy chẳng phải ta phát tài rồi sao? Bệ hạ, nô tài đã chuẩn bị xong rồi. Mang bút mực giấy nghiên ra hầu. Không cần. Không có bút mực giấy nghiên, làm sao mà vẽ được? Đúng vậy, không có bút mực giấy nghiên, hoàn toàn không thể vẽ được mà. Chư vị đứng yên hết cả đi. Ta hô 3, 2, 1. Mọi người hô cả tím. 3, 2, 1. Bức này không đẹp. Mọi người đều nhắm mắt rồi. Chúng ta chụp thêm một bức nữa nhé. 3, 2, 1. Cả tím. Được, bức này đẹp. Xin bệ hạ xem qua. Đây chính là bức quân thần dạ Yến Đô. Niên đại tướng quân thấy thế nào? Bức này vẽ đẹp hơn hoàng hậu nhiều. Hơn nữa tốc độ còn rất nhanh. Đúng vậy. Ngài xem bệ hạ của chúng ta uy nghiêm biết bao. Thần xin cáo lui. Hộ giá. Niên đại tướng quân đang làm gì vậy? Bệ hạ, thái giám không được can dự chính sự. Thần đang vì bệ hạ giải quyết nguồn gốc họa loạn. Đậu xanh, có bệnh hả? Ta đâu phải thái giám, không phải thái giám. Hỗn xược, đây là việc của trẫm. Phân yêu cùng bệ hạ, lấy mạng hắn cũng là việc của thần. Bà nội ơi, đã nhịn được chuyện này thì còn gì không thể nhịn. Lão già này dám bức hiếp ta như vậy, lão tử muốn cho hắn biết vì sao hoa lại đỏ như vậy. Niên đại tướng quân, bệ hạ dung túng ngươi, đó là sự sủng ái của bệ hạ dành cho ngươi. Ngươi sẽ không thật sự nghĩ rằng bản thân mình vô địch thiên hạ chứ? Vô địch thiên hạ thì không dám nhận. Tuy nhiên, văn có thể cầm bút an thiên hạ, võ có thể lên ngựa trấn sơn hà. Đại Càn đệ nhất quan thần chính là ta đây. Vậy không biết ngươi có dám cùng ta tỉ thí một trận không? Một tên thái giám nhỏ bé, có tư cách gì mà dám đánh cược với ta? Tiểu hạ tử nghe lệnh, trẫm nay phong ngươi làm tổng quản thái giám hậu cung. Giờ thì có tư cách rồi chứ? Nói đi, cược cái gì?
Tỷ thí văn võ, 3 ván thắng 2. Nếu ta may mắn thắng được, ngươi, vị trấn Bắc đại tướng quân này, sẽ phải giao ra soái ấn và cam kết vĩnh viễn không được làm quan. Khẩu khí thật lớn. Tuy nhiên, về nội dung cuộc thi này thì có thể do ta quyết định đó. Không biết ngươi có dám nhận không? Giao ước, ta nhận. Chưa may gặp ở thao trường. Giao ước chính là tính mạng của ngươi. Chúng thần xin cáo lui. Bệ hạ, Ngự thư phòng tiểu hạ tử đã lấy rất nhiều châu báu ngọc phỉ thúy từ tẩm cung của hoàng hậu nương nương, sau đó trở về phòng nghỉ của ti lễ giám. Trong nháy mắt đã biến mất, không thấy tăm hơi. Biến mất rồi. Khanh nghĩ hắn sẽ trở về không? Cái này, nếu theo lời bệ hạ nói, hắn ta đến từ thế giới bên ngoài, e rằng sẽ không trở lại nữa. Đàn ông vụng trộm, giống như mèo trộm cá, sẽ mãi mãi chỉ cảm thấy người tiếp theo sẽ tốt hơn, tuyệt vời hơn. Niên Băng Vân là mỹ nhân hàng đầu của Đại Can, hắn ta nhất định sẽ không nỡ. Tiệm đồ cổ, lão Chu đang xem bóng đá hả? Có chuyện này nè. Chu Huy, gần đây tôi mới tìm được vài món đồ tốt, anh giúp tôi xem xét một chút. Mấy thứ đồ nát của anh làm gì có thứ gì tốt chứ? Đậu xanh, phỉ thúy cực phẩm, xem đáng giá bao nhiêu tiền. Lần trước ở buổi đấu giá giai sĩ đắc, ít nhất cũng đáng giá 20 triệu. 20 triệu? Cái này, đây là thứ gì? Tôi cũng không rõ. Anh xem thử đi. Xem là thứ gì. Và cả cái này nữa. Những thứ này cộng lại cho một con số đi. Đậu xanh, nhiều đồ thế này, ít nhất cũng đáng giá 200 triệu. 200 triệu. Phát tài rồi. Lần này thì thật sự phát tài rồi. Bây giờ có chuyện này. Giả sử nhé, tôi chỉ lấy ví dụ thôi. Nếu anh quay về thời cổ đại, muốn so tài với người cổ đại, thì thứ gì có thể thắng được họ? Thế thì cứ đấu bừa thôi. Mới đây, đội tuyển quốc gia đã thua thảm tỷ số 0-7 trước đội tuyển nước Hoa. Sau đây, chúng ta hãy nghe thử đánh giá. Đấu bừa thì tôi cần hỏi anh hả? Anh thấy không? Cái lũ thảm hại này, ném về thời cổ đại, vẫn nghiền nát được bọn họ. Đúng vậy. Tôi sợ cái quái gì chứ? Đại hạ của chúng ta phát triển như vậy, nếu không đấu lại được đám nhà quê đó, thì bao nhiêu năm phát triển cũng uổng phí. Anh Uy, anh có nhiều mối quan hệ, giúp tôi một việc. Giúp tôi hẹn gặp đội tuyển bóng đá quốc gia Đại Hạ. Tôi muốn giúp họ chấn hưng lại uy phong. Thao trường. Bệ hạ, mặt trời đã ngả về Tây rồi, sao vẫn chưa thấy tiểu thái giám đâu? Nếu hắn không dám tỉ thí, thì ngoan ngoãn dâng đầu lên, cũng đỡ tốn thời gian của mọi người. Niên đại tướng quân chắc chắn có thể thắng. Tổng quản thái giám của trẫm như vậy sao? Thần đã nói rồi, nếu thần ngay cả tiểu thái giám cũng không thắng nổi, thì cái hộ phù này của thần không cần cũng được. Bệ hạ, tiểu hạ tử đến rồi, còn dẫn theo một số người có hình thù kỳ lạ. Đây là những người nào vậy? Văn Lỗi, cầu thủ đội tuyển quốc gia. Anh đưa tôi đến đâu thế này? Đóng phim hả? Anh Lỗi bớt giận. Chỉ cần chúng ta đá thắng, họ sẽ cho 100 triệu mỗi trận đấy. Không phải, anh Lỗi, chúng ta phải nói rõ trước đã. Cái làng này thì anh cũng thấy rồi đấy, vẫn còn một số tàn dư phong kiến. Lát nữa anh nhất định phải nghe lời tôi.
Bệ hạ, nô tài đến rồi. Tiểu hạ tử, đây là thứ ngươi đã chuẩn bị cho trận tỉ thí đầu tiên sao? Đúng vậy, túc cầu là môn giải trí thiết yếu của Đại Càn chúng ta. Từ thiên hoàng quý tộc đến dân thường bách tính đều có thể chơi. Hơn nữa, nó chú trọng sự phối hợp chiến thuật, cũng không tính là bắt nạt. Niên đại tướng quân bắt nạt. Những binh sĩ của quân ta, ai nấy đều là cao thủ túc cầu. Bệ hạ có chắc tỉ thí chỉ tỉ thí bằng cái này thôi sao? Tiểu hạ tử, Đại Càn mỗi năm đều tổ chức các giải đấu túc cầu, ngươi chắc chắn muốn chứ? Được. Nô tài, trận đấu của các người mà so được với chúng tôi sao? Hỗn xược, ngươi là cái thá gì? Dám nói chuyện với bệ hạ như vậy? Các người khách sáo chút đi. Các người đều nghĩ hắn là hoàng đế, còn thật sự coi mình là hoàng đế nữa chứ? Xuống đi. Bệ hạ ơi, hắn ta miệng thối, nô tài xuống dạy dỗ hắn ta một trận. Anh làm gì vậy? Chúng ta đã nói thế nào rồi? Tiền. Nghe tôi. Anh Lỗi, nhanh lên, cứ chiều theo ý bọn họ, cứ chiều theo ý bọn họ đi. Vậy thì cứ thi đấu cái này đi. Bây giờ các người cứ vui vẻ đi. Chờ lát nữa anh Lỗi sẽ dạy cho các người biết thế nào là dẫn trước. Kỹ thuật chơi bóng hàng trăm năm, không đánh bại được bọn nước Hoa. Lẽ nào còn không đánh bại được đám người cổ đại các người sao? Anh Lỗi, giải bóng làng này còn dùng túc cầu cổ để luyện bóng nữa cơ. Chẳng phải phải đánh bại bọn họ với tỷ số 2 chữ số sao? Dù sao cũng đã tốn tiền rồi, đừng để bọn họ quá khó coi. 9-0 là được rồi. Được rồi, bắt đầu. Anh Lỗi cố lên. Cố lên. Đậu xanh, anh làm gì thế? Còn ảo tưởng gì vậy? Chạy đi. Được rồi. Anh Lỗi, cái này mà cũng không đỡ được. Anh Lỗi, đám người này cũng có chút bản lĩnh đấy. Nhanh lên, đi thôi, đi. Chỉ thế này thôi sao? Tính khí thật lớn. Ta còn tưởng là quán quân gì chứ. Hóa ra chỉ có chút bản lĩnh này thôi. Dù sao đây cũng là thái giám hậu cung, người được chọn. Bên dưới thiếu mất 2 lạng thịt. Chu Tài Mạo, quan viên cấp dưới của Niên Khải Sơn, ta thấy tốt nhất là về nhà ăn thêm hải sâm mà bồi bổ đi. Tiểu hạ tử, đây là cái mà ngươi nói là tất thắng sao? Bệ hạ, một bàn. Mới có một bàn thôi. Hiệp 1 kết thúc. 0-7. Niên đại tướng quân tạm thời dẫn trước. Không đánh lại được bọn nước Hoa thì cũng thôi đi. Bây giờ ngay cả bọn nhà quê cũng không đánh lại được. Tôi thấy nên về giải tán đi là vừa. Anh Lỗi, bọn họ có vẻ có tố chất đấy. Giải thích cho tôi một chút, vừa rồi là sao vậy? Một giải ao làng cũng không đá được. Không phải là anh không tốn tiền. Cho chút thể diện được không? Anh đã tốn tiền chưa? Đại ca, cho tôi thể diện. 0-7. Ngay cả thể diện cũng không cần nữa. Bệ hạ, cái này còn cần phải thi đấu sao? Hiệp 1 7-0. Hiệp 2 này có thể đuổi kịp sao? Thần thấy đem cái tên tiểu thái giám này giao cho Niên đại tướng quân. Hắn ta chỉ là một tên hề mua vui mà thôi. Đúng vậy, Niên đại tướng quân mới là trụ cột quốc gia, chứ không phải là loại tiểu thái giám có thể so sánh được đâu. Đồ phế vật, kéo xuống chảm đi. Bệ hạ, bệ hạ bớt giận. Sao vậy?
Ngươi cũng muốn bị chảm sao, thần? Không phải, thua một trận bóng, không đến nỗi vậy chứ. Đúng vậy. Anh lỗi, cái này là thật. Bọn họ muốn chảm tôi. Đương nhiên, bệ hạ có lệnh. Kim khẩu vừa mở, điều chờ đợi các ngươi. Chắc chắn là đầu rơi xuống đất. Bệ hạ, thần cầu xin người, xin hãy cho họ thêm một cơ hội nữa. Hiệp 2, họ nhất định sẽ đá thật tốt. Nói gì đi chứ? Đá thật tốt. Đúng. Được. Trẫm sẽ cho các ngươi thêm một cơ hội nữa. Bệ hạ, thực lực quân sĩ dưới trướng thần, ai cũng thấy rõ. Dù có chạm đầu họ, cũng không thể đá thắng chúng thần. Nếu hiệp 2 lại đá ra 2 chữ số, thì mất mặt sẽ không phải là Niên Khải Sơn này. Đúng vậy. Mấy con gà mờ này cũng xứng đáng đá bóng sao? Đừng đấu nữa, kéo họ xuống chảm đi. Biết họ dở rồi. Không ngờ lại dở đến thế. Mất mặt đến mức mất mặt sang cả dị giới rồi. Các ngươi nói xem, còn đấu nữa không? Đấu. Có thắng được không? Được. Vào rồi. Đúng, cứ thế mà đá. Hòa rồi. Bệ hạ, chúng thần hòa rồi. Hòa thì tính sao? Đấu tiếp, không phải chứ? Người không thấy họ đều bị thương thành ra thế nào rồi sao? Làm sao mà đấu tiếp được chứ? Xem ra người thừa nhận kỹ năng không bằng người khác. Túc Cầu, đại tướng quân quả thực không hề kém cạnh với ta. Ngày mai chúng ta sẽ tỉ thí những thứ khác. Vậy thì 3 ván thắng 2 đi. Tiểu hạ tử, 2 trận đấu tiếp theo, đừng để trẫm thất vọng. Cung tiễn bệ hạ. Không được, quá nguy hiểm. Đấu xong ván này, ta sẽ chuồn. Nếu không thì bất cứ lúc nào cũng có nguy hiểm đến tính mạng. Tiểu hạ tử, lại đây. Những cầu thủ này của ngươi quả thực không tệ, nhưng kỹ năng đá bóng vẫn cần phải nâng cao. Hay là thế này đi, mấy ngày này giao cho Thính Vũ huấn luyện nghiêm ngặt. Đợi 2 ngày nữa, sau khi trận đấu kết thúc, rồi sẽ trả lại cho ngươi. Cái này không có trong hợp đồng. Thêm tiền đi. Không lẽ lại giống như hôm qua, phải kề dao vào cổ mới chịu ra sức sao? Hạ An, nếu hôm nay ngươi lại thua, trẫm cũng không cứu nổi ngươi đâu. Bệ hạ, nếu lần này nô tài lại thua, không cần bệ hạ ra tay, nô tài sẽ tự treo mình trên lầu thành. Hôm nay thì đấu gì? Hôm nay thì đấu 3 ván thắng 2. Môn đầu tiên này chính là nhảy cao. Nói một cách đơn giản thì ai nhảy qua được cái sào đó thì thắng. Nếu tất cả đều nhảy qua được thì sẽ nâng cao sào lên và thi đấu lại. Cái này có ích gì? Chẳng qua chỉ là trò mua vui mà thôi. Không phải. Binh chủng có tỷ lệ thương vong cao nhất của đại càn ta chính là trinh sát. Nếu có thể nhảy cao, nhảy xa thì sẽ tránh được tên lạc tốt hơn, nâng cao tỷ lệ sống sót. Nếu đã vậy thì cứ thi đấu đi. Trận đấu bắt đầu.
Nhìn cái trò hề này xem. Niên đại nhân, binh lính của ngài sao lại giống như mấy tên hề vậy? Niên đại tướng quân, có được không vậy? Ngươi không phải nói binh lính của ngươi cái gì cũng làm được sao? Phế vật. Chút chiều cao này cũng không nhảy qua được. Ta tự mình làm. Ta không tin các ngươi có thể nhảy qua được. Bắt đầu. Thế nào? Coi như ngươi thắng một trận. Môn thi thứ hai này là chạy bộ. Chạy bộ. Cái này cũng quá đơn giản rồi. Cái này không giống chạy bộ bình thường đâu. Mọi người xin hãy xem sân bãi. Đây là... Bệ hạ, đây là chạy vượt chướng ngại vật. Chạy vượt chướng ngại vật. Chạy vượt chướng ngại vật là gì? Đại quân hành quân đánh trận bên ngoài, các loại địa hình phức tạp không thiếu. Mà chạy vượt chướng ngại vật có thể mô phỏng các loại địa hình phức tạp, tăng cường năng lực tác chiến của quan binh. Xem ra như vậy, quả thực nên sắp xếp như thế này. Phê chuẩn. Khoan đã. Lần này ngươi ra thi. Ta ra thi. Không phải. Chuyện chuyên môn đương nhiên phải giao cho người chuyên nghiệp làm. Ngươi nói thì hay lắm. Nếu ngươi không ăn nói bừa bãi thì sao mà không chạy được? Tại sao lại yêu cầu người của ta phải chạy? Nhưng ta, Niên đại tướng quân, cái này cũng quá đáng rồi. Đúng vậy, làm gì có thống soái nào đích thân ra chiến trường? Sao lại không có? Mỗi lần chinh chiến, ta đều thân chinh đi đâu. Cái này, tuy tôi có thể chạy, nhưng chuyện tốn công tốn sức như thế này, làm sao có thể đích thân làm chứ? Niên đại tướng quân nói đúng. Ngươi đi thi đi. Ngươi đi. Thần, chỉ lần này thôi, không có lần sau. Nhưng mà nếu ngươi không đi, đầu người sẽ rơi xuống ngay lập tức. Cầu hoàng đế. Vâng. May mà ta thích tập thể hình, đã chạy rất nhiều lần ở phòng thể hình. Cuộc thi bắt đầu. Vào vị trí. Chuẩn bị. Hạ tổng quản vẫn có chút bản lĩnh nhỉ? Đúng, xem ra những gì hắn nói đều là thật. Bệ hạ, như vậy Niên đại tướng quân đã hài lòng chưa? Trận thi thứ hai, Hạ An thắng. Cái gọi là thể hình này là ý gì vậy? Cái gọi là thể hình ấy đương nhiên là để lộ nửa thân trên, để bệ hạ và bá quan đánh giá xem ai có thân hình đẹp hơn thì người đó sẽ thắng. Thật là trò cười cho thiên hạ, dùng cái đẹp để phán xét thế nhân. Không phải vậy. Tập thể hình ấy là một việc cần kiên trì lâu dài. Nếu có một cơ thể tốt thì làm việc gì mà không thành công chứ?
Quân ta giỏi nhất là bền bỉ. Mời. Cái này điên rồ như vậy. Bệ hạ, xin bệ hạ phân xét. Được. Đậu xanh, hoàng thượng này thích Nam hả? Sau này phải tránh xa hắn một chút. Người của tiểu hạ tử rất đẹp, nhưng trẫm cho rằng người đàn ông có vết dao trên người này càng có cảm giác vinh quang hơn. Hơn nữa còn là vì đại càn của ta mà chiến đấu, vậy nên ván này trẫm cho rằng người của Niên đại tướng quân hơn một bậc. Không phải, không sai. Tướng sĩ vì nước chinh chiến, công lao bách chiến. Xa Kỵ tướng quân có thể đền đáp công lao của họ vẫn là người của Niên đại tướng quân đẹp hơn. Không phải, hai người là phe nào vậy? Ta cũng đứng về phía Niên đại tướng quân. Khốn nạn, đùa tôi đấy hả? May mà 3 ván 2 thắng, hôm nay coi như thắng rồi. Niên đại tướng quân, ván này ngươi thắng rồi, nhưng 3 ván 2 thắng, ngươi thua rồi. Chẳng qua là ngươi may mắn thắng thôi. Ngày mai tự khắc sẽ rõ. Thần xin cáo lui. Chúng thần xin cáo lui. Hạ An, tham kiến bệ hạ. Ngươi sao lại đến? Nô tài văn tài phi phàm, nghe nói bệ hạ thi văn, đặc biệt đến để cống hiến cho bệ hạ. Nếu không phải Tiểu Vân Vân cầu xin tôi đến hòa giải mối quan hệ giữa ngươi và Niên đại tướng quân thì tôi không thèm đến đâu. Hạ Lăng, chàng mau đi ngăn cản ca ca của ta. Ca ca của ta đã mời lãnh tụ Văn Đàn Văn Nhất Phàm. Nếu bệ hạ tỉ thí thất bại, ta sợ hắn sẽ lợi dụng thế lực để phản loạn. Đại tướng quân và bệ hạ, hai mãnh thú này mà đánh nhau, chỉ sợ chúng ta không thể chen chân vào được. Đi thôi, ta đưa nàng đến một thế giới khác. Đi thôi. Hạ Lăng, ta và ca ca từ nhỏ đã nương tựa vào nhau mà sống. Hắn tuy có chút ngang ngược, nhưng đó là ca ca của ta. Không có hắn, ta không biết phải sống tiếp thế nào. Cái này, nàng, Hạ Lăng, ta biết chàng phi phàm, ta xin chàng. Được, coi như người có lòng. Nếu hôm nay tỉ thí, người thắng cuộc, chuyện đã qua, trẫm có thể bỏ qua không truy cứu. Hơn nữa, còn có thể đáp ứng người một chuyện khác. Tạ bệ hạ. Vị này là một tiểu thái giám trong cung. Một tiểu thái giám, dám ăn nói ngông cuồng. Ngươi có biết chữ không? Biết không nhiều lắm, nhưng trùng hợp là mấy chữ này của ngươi đều nằm trong số đó. Bạt tiêu khôi bạt, si mị võng lượng, chuyết dịch diểu thùy. Văn tiên sinh, ta đọc có đúng không? Không sai, hoàn toàn đúng. Hạ tổng quản, ngài thật giỏi. Được, ván đầu tiên này chúng ta đã thắng rồi. Còn muốn thi tiếp không? Nếu 2 ván còn lại các ngươi có thắng, cũng chỉ là hòa mà thôi. Chẳng qua chỉ là nhận biết được vài chữ hiếm mà thôi. Sao có thể coi là thi văn? Làm gì có tài văn chương nào chứ? Bệ hạ, nếu Niên đại tướng quân không phục, vậy thì chúng ta cứ ra đề tiếp thôi. Bệ hạ văn thao võ lược, hành động này của Niên đại tướng quân chẳng qua là tự vả mặt mình mà thôi. Ngươi có nói đến đâu đi nữa, cũng chỉ là vài chữ hiếm mà thôi. Niên đại tướng quân, đây là ngươi tự mình nói là chữ hiếm đấy. Ta đây chưa bao giờ cho rằng mấy chữ này là chữ hiếm. Đây rõ ràng là bệ hạ dùng để giáo dục trẻ nhỏ trong hoàng cung. Giáo dục trẻ nhỏ? Đương nhiên rồi.
translated and narrated by M Media. Đây chẳng qua chỉ là một ca khúc vỡ lòng mà thôi. Làm gì có chữ hiếm nào. Vậy vừa rồi bọn họ tại sao lại không đọc được? Đó là do chư vị đại nhân cảm thấy mất mặt, không thèm tranh cãi với đại nhân ngài mà thôi. Đại tướng quân Viễn Chinh trở về. Kinh đô này đã không còn như xưa nữa rồi. Đúng, chúng tôi không thèm đọc ra. Chữ này ai mà chẳng biết. Chẳng phải là si, mị, võng, lượng sao? Thiên uy của bệ hạ ở đây, làm gì có cơ hội cho những thứ này. Thảo dân đi khắp thiên hạ, ngẫu nhiên có được một vế đối tuyệt đối. Nếu bệ hạ có thể giúp thần đối với dưới, thần cam bái hạ phong. Họ Văn kia, ngươi thật vô liêm sỉ. Ngươi đã nói là tuyệt đối rồi, làm sao có thể đối ra được? Không sai, đây rõ ràng là cố ý gây khó dễ. Không có đáp án cố định, làm sao phán định có thể đối ra được? Văn tiên sinh, đã là tuyệt đối rồi thì làm sao mà bình phán? Bệ hạ cứ yên tâm, Thảo dân xin lấy văn danh của mình ra đảm bảo. Chỉ cần ý cảnh tương hợp, đối trượng chỉnh tề thì xem như đã đối ra được. Chuẩn tấu, Văn tiên sinh xin ra đối. Độc lãm mai hoa, tảo lạc tuyết. Độc lãm mai hoa, tảo lạc tuyết. Nghe có vẻ không khó nhỉ? Đúng vậy, cảm giác ta cũng có thể đối ra được. Nhất chỉ càn khôn, định Giang Sơn. Thế nào? Không đúng. Văn tiên sinh chấp tướng rồi. Nhất chỉ đối độc lãm, mai hoa đối càn khôn, tảo lạc tuyết đối định Giang Sơn. Ý cảnh như thơ như họa, làm sao lại không đối được? Tuy rằng chỉnh tề, nhưng ngươi không lĩnh hội được ý cảnh trong đó. Rõ ràng đã đối rất chỉnh tề rồi, có thể có ý cảnh gì chứ? Đây không phải là câu đối mà người kia đã làm ở kiếp trước sao? Lý đại nhân tuy rằng chỉnh tề, nhưng quả thật không lĩnh hội được ý đồ trong đó. Bệ hạ, người hãy đến phân xử. Được rồi, đừng làm trò cười nữa. Quả thật không đúng. Ta đến thử xem. Duy kiến kịch ngân, ấn đài giai. Không đúng. Cái gì? Độc đối duy, lãm đối kiến, mai hoa đối kịch ngân, lạc tuyết đối đài giai. Hơn nữa đều là sơn tuyết rơi xuống, nhàn nhã an giật, cùng một ý cảnh. Vì sao lại không đúng? Ta đã nói ngươi, đối không hay bằng của ta rồi. Ngươi biết cái quái gì chứ? Ngươi mới biết cái quái gì. Đủ rồi, cãi vã cái gì? Tiểu hạ tử, cho dù Thiên Vương lão tử có đến thì cũng là nhất chỉ càn khôn, định Giang Sơn của ta đối hay. Tế nghệ sơn thế, Vũ Liêu Khê. Sao ta cảm thấy câu đối này còn không hay bằng của Lý đại nhân? Ta đã nói câu đối của ta là hay nhất mà. Bệ hạ, mấy câu đối này đều không hợp ý Thảo dân cho lắm. Văn tiên sinh cho rằng của tiểu hạ tử không đúng. Độc lãm mai hoa, tảo lạc tuyết. Thần là lợi dụng âm giai của người Tây mà nghĩ ra câu đối. Đọc là do re mi fa sol la si, thì ra là tương ứng với 7 nốt nhạc đầu tiên trong âm giai. Vậy ta đối cái gì vậy? Thảo nào ta cảm thấy kỳ lạ. Thì ra còn có một tầng ý nghĩa như vậy. Ta không nhìn thấu được đáp án. Xem ra ván này chúng ta thua rồi. Đáng tiếc. Đáng tiếc quá. Có lỗi gì chứ? Hạ tổng quản, ta thừa nhận ngài có chút bản lĩnh, nhưng câu đối của ngài cũng quá không chỉnh tề rồi. Đúng vậy, đây là không lĩnh hội được câu đố trong đó. Cho dù có đối hoàn hảo đến mấy thì đó cũng không phải là tuyệt đối. Huống hồ về đối giới này cũng chẳng đẹp đẽ gì. Bệ hạ mặc dù không đứng đầu về văn tài, nhưng nếu cứ cố chấp lý lẽ như Hạ tổng quản, e rằng cuộc thi này cũng không còn cần thiết để tiếp tục nữa. Nếu người muốn đi sớm, có thể nói thẳng. Niên đại nhân, ta khuyên ngươi không hiểu thì đừng nói bừa, kẻo bị người có học thức chê cười. Văn tiên sinh, có thể nhắc lại vế đối dưới mà ta vừa đối một lần nữa không? Tế nghệ sơn thế, Vũ Liêu Khê. Cái này 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ngươi là 7 nốt nhạc đúng không? Còn ta là các con số 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Ngươi thấy thế nào? Thì ra là vậy. Hay quá, ván này ta cam tâm bái phục. Niên đại tướng quân đã thua 2 ván rồi, còn muốn thi nữa không? Thì đương nhiên là phải thi. Đối liên cũng chỉ là trò vặt thôi. Trò vặt. Vậy Niên đại tướng quân cho rằng cái gì mới là đại đạo? Đương nhiên là thơ ca. Bệ hạ, vì Niên đại tướng quân cảm thấy vẫn chưa đủ mất mặt, vậy ván thứ 3 thi thơ ca đi. The film was translated Ta thi trước. and narrated by media. Ta phải tuyên bố trước. Bài thơ này không phải do ta sáng tác, mà là ta nghe bệ hạ ngâm. Ta liền ghi nhớ lại. Gió mạnh biết cỏ cứng, loạn lạc biết trung thân, kẻ dũng phu sao biết nghĩa, người trí tất ôm lòng nhân. Bài thơ này có tên là tặng Niên đại tướng quân. Cái này cũng thường thôi. Đúng vậy, trong đó mặc dù có ý mới, nhưng Văn tiên sinh giỏi về lĩnh vực này, hẳn là có thể làm được. Văn tiên sinh, ngài tài cao bắt đầu, hẳn là có thể đối được chứ. Nếu chỉ là bài thơ này, lão hủ tự cho rằng có thể làm ra bài không kém gì bài này. Lúc đó, ngoài việc ngâm bài thơ này ra, bệ hạ còn có một bài thơ khác, có tên là Vịnh Nguyệt. Văn tiên sinh, nghe kỹ đây. Chưa rời đáy biển ngàn núi đen, vừa đến giữa trời vạn quốc sáng. Sáng ngời rực rỡ, chiếu đêm dài, che lấp vô số vì sao mở. Hoài bão lớn lao từ đó dấy lên, vươn mình cứu giúp muôn dân sinh. Luôn giữ chí này thành chí vĩnh cửu, trăm trận tranh ngôi mở thái bình. Văn tiên sinh, người có thể lĩnh hội được hàm ý trong đó không? Thảo dân không đối được. Người nói bậy. Người vừa nãy không phải nói có thể đối được sao? Bài thơ sau còn dễ hiểu hơn so với bài trước. Tại sao người không đối được? Thảo dân không dám đối. Gió mạnh biết cỏ cứng, loạn lạc biết trung thân. Đây là lời đánh giá của bệ hạ về bề tôi. Chưa rời đáy biển ngàn núi đen, vừa đến giữa trời vạn quốc sáng. Đây là bệ hạ đang thể hiện chí hướng. Thơ đế vương. Đây là thơ đế vương mà. Ngoại trừ bệ hạ, còn ai có thể làm ra loại thơ có tấm lòng ôm trọn thiên hạ và đầy bá khí như thế này chứ? Hoàng thượng vạn tuế. Vạn tuế vạn vạn tuế. Thảo dân cam tâm nhận thua. Bệ hạ đại tài. Hiện tại tổng cộng có 3 ván, tổng cộng 6 trận tỉ thí. Các ngươi thắng 1 ván, hòa 1 ván. Tiếp theo còn muốn tỉ thí nữa không? Niên đại tướng quân, ngươi đừng quên giao ước của mình đấy. Thần nguyện ý từ chức đại tướng quân. Bệ hạ cẩn thận. Hộ giá. Ca ca, đừng mà. Bệ hạ. Tiểu hạ tử, ngươi không sao chứ? Nói thật, sao cơ ngực của hoàng thượng lại khoa trương như vậy? Bẩm bệ hạ, nô tài không sao. Người quên nô tài có áo chống đạn rồi. Được. Niên Khải Sơn, trẫm đối đãi với ngươi không tệ, vì sao lại phạm thượng làm loạn, thành vương bại khấu? Không có gì để nói, muốn xử lý thế nào cũng được. Ca ca, muội muội. Bệ hạ, xin bệ hạ hãy nhìn vào công lao khó nhọc nhiều năm của ca ca thân mà, tha cho huynh ấy một mạng đi. Niên đại tướng quân, không ngờ ngươi lại có dã tâm như vậy.
Phạm thượng làm loạn, đáng chu di cửu tộc. Đúng vậy, Phạm thượng làm loạn, chu di cửu tộc. Người đâu chảm. Khoan đã. Bệ hạ, người vừa rồi không phải đã đồng ý với nô tài, chỉ cần nô tài thắng thì sẽ đồng ý một điều kiện của nô tài sao? Đúng vậy. Nô tài hy vọng bệ hạ tha cho niên đại tướng quân một mạng. Cái gì? Người có biết trừ ác không tận nhất định sẽ có hậu hoạn không? Nô tài có cách xử lý niên đại tướng quân thỏa đáng. Bệ hạ, người biết đấy, nô tài không phải từ một thế giới khác đến sao? Đem niên đại tướng quân đưa đến thế giới của thần. Nô tài bảo đảm hắn sẽ không còn gây sóng gió nữa. Được. Vậy thì tha cho hắn một mạng đi. Tạ ơn bệ hạ. Đây chính là cánh cửa dẫn đến thế giới của các ngươi. Đúng vậy. Một lát nữa bọn họ đều đi vào rồi. Nàng đi cùng ta, chúng ta rời khỏi thế giới này sẽ không bao giờ quay lại nữa. Cuối cùng cũng được trở về rồi, về thế giới của ta. Ta không tin ngươi còn có thể gây ra sóng gió gì nữa. Chạy. Đây là muốn đi đâu vậy? Đừng đóng cửa. Không phải, các ngươi có ý gì vậy? Ta muốn gặp hoàng thượng. Hạ Lang, thả ta ra. Chàng đừng la nữa. Nàng nói đi. Cái tên cẩu hoàng đế đó có ý gì vậy? Không cho chúng ta trở về, giam cầm chúng ta ở Khôn Ninh cung. Rốt cuộc là sao chứ? Thật ra như vậy cũng tốt. Trước đây khi ta còn là hoàng hậu, chẳng phải cũng là một kiểu giam cầm trá hình sao? Tên cẩu hoàng đế này có ý gì? Rõ ràng biết là đã cắm sừng hắn, thế này mà cũng nhịn được hả? Hạ Lang, nếu bệ hạ không xử lý chúng ta, vậy chúng ta cứ yên tâm sống ở đây đi. Chuyện của ca ca. Cảm ơn chàng. Hạ An nghe chỉ. Không nghe. Truyền khẩu dụ của bệ hạ. Trẫm biết trong lòng ngươi có oán khí, nhưng trước tiên đừng oán hận. Trẫm từng hứa với ngươi chỉ có một chuyện, đó chính là thả Khải Sơn. Nếu ngươi lại có thể giúp trẫm giải quyết một vấn đề, trẫm sẽ cho ngươi trở về. Nói có thật không? Bên trong viết rõ ràng rành mạch. Bệ hạ cũng quá làm khó người khác rồi. Cứu trợ thiên tai, an trí nạn dân, đây chẳng phải là vấn đề tiền bạc sao? Lại còn chỉ cho chàng hành sự trong thường phục, lại không cấp bất kỳ sự hỗ trợ nào. Đây là chuyện ngay cả đại thần trong triều cũng đều rất lo lắng. Cái này nàng không hiểu rồi. Có những thứ này là đủ rồi. Bảo bối, chúng ta rất nhanh là có thể gặp ca ca của nàng rồi. Nhưng làm thế nào để kiếm được thùng vàng đầu tiên đây? Nàng sờ tới sờ lui làm gì vậy? Tăng hương thơm đó, chàng ngửi thử xem. Thật thơm quá. Đúng vậy, phụ nữ trong cung tranh sủng để lên cao. Hơn nữa gia sản lại phong phú, đều là gia quyến của quan lại quyền quý. Nếu làm ra loại nước hoa này, nhất định sẽ bán đắt như tôm tươi. Bảo bối, nàng đúng là tiểu phúc tinh của ta mà. Hạ Lang, được không vậy? Chàng không phải nói muốn chế nước hoa sao? Sao lại thối như vậy? Cái này nhất định được. Nước hoa này ấy mà, mới đầu sẽ thối. Đợi ta gia công xong, nó sẽ thơm.
Nàng không ngửi nổi đâu, nàng về trước đi. Đợi ta nấu xong, nàng sẽ biết. Ngửi thử xem. Ta không ngửi. Ngửi thử đi mà. Thơm rồi. Còn ngửi nữa không? Đây là cái gì vậy? Thơm quá. Thế nào, có muốn không? Không muốn thì ta mang đi tặng người khác đấy. Hạ Lang, ta sai rồi mà. Nàng nói xem, nếu đem thứ này bán ở hậu cung, có bán được giá tốt không? Đương nhiên là được rồi. Ta không ăn cơm cũng phải mua một chai. Nước hoa đây. Một giọt mê hoặc lòng người, 2 giọt mãi không chia lìa. Dùng ở nhà hay khi đi xa, là bảo bối thần thánh để nam nữ ve vãn nhau. Hạ Lang, chàng học mấy lời này ở đâu vậy? Sao vậy? Có vấn đề gì hả? Xến sẩm quá. Cái này nàng không hiểu rồi. Giới trẻ bây giờ thích cái này lắm. Nhanh, nhìn kìa. Chẳng phải có khách rồi sao? Đây là cái gì vậy? Thứ này gọi là nước hoa. Đến đây, thử xem. Thơm quá. Ngửi thử đi. Cái này bán thế nào? Không đắt, 5 lượng bạc một chai. Đắt thế? Thật sự không đắt đâu. Chai nhỏ xíu này có thể dùng cả năm đấy. Ngươi nghĩ xem, trong suốt 1 năm đó, ngươi bôi thứ này khắp người, thì tiểu tình lang của ngươi chẳng phải sẽ bị ngươi nắm trong lòng bàn tay sao? Ta lấy. Ta cũng lấy. Được, ta lấy 2 chai. Ta cũng lấy. Đừng vội. Chúng ta từng người một. Ta trước. Đây, cầm lấy. Nào, đây. Thơm quá. Thử đi. Phát tài rồi. Chút tiền lẻ thôi. Công thức nước hoa của các ngươi, ta muốn. Công thức nước hoa của các ngươi. Yến Vương, chú của Lý Hàn Quân. 1 lượng bạc. Ta mua. Không phải. Ngươi là cái thá gì? Vị này là Yến Vương, người nắm giữ tài chính của Đại Can. 1/2 số tiền của Đại Can đều nằm trong tay ngài ấy. Thì ra là Yến Vương. Ngài muốn công thức nước hoa của chúng tôi thì đương nhiên là được rồi. Chỉ là hai chúng tôi chỉ là người chạy việc vặt, không thể tự mình quyết định được. Đúng vậy, Yến Vương, công thức nước hoa này chúng tôi thật sự không thể tự mình quyết định được. Vậy ai có thể quyết định được? Cái này đương nhiên là bệ hạ quyết định rồi. Các ngươi đừng lấy hoàng thượng ra dọa ta. Một hoàng hậu bị phế truất, một thái giám thiếu 2 lạng thịt. Lấy mạng các ngươi cũng đơn giản như lấy mạng một con kiến vậy. Hôm nay công thức này ta nhất định phải có. Các ngươi liệu mà làm đi. Cái này, nhị thúc đây là nhìn trúng đồ của trẫm rồi sao? Tham kiến bệ hạ. Bệ hạ, sao lại nói đây là đồ của bệ hạ? Sao, đại nạn quốc gia. Trẫm đã cho tiểu hạ tử bán chút nước hoa để cứu trợ thiên tai, gây quỹ lương thực. Nhị thúc nhìn chúng tất cả nước hoa, chẳng lẽ cũng muốn giúp trẫm giải quyết việc thiên tai sao? Cái này bệ hạ, thần đột nhiên nhớ ra ở nhà có chút việc, xin phép đi trước. Thần xin cáo lui. Đa tạ bệ hạ. Chỉ có thế thôi. Còn kém xa những gì trẫm mong muốn. Vẫn còn kém xa. Người không dám đấu với người giàu nhất Đại Can, chỉ biết tơ tưởng đến chút tiền lẻ của ta, phải không? Phải. Bệ hạ nói đúng. Đây chỉ là đợt vốn đầu tiên. Thời gian không chờ đợi ai. Nhị thúc của trẫm tuy là người giàu nhất Đại Can, nhưng cũng nổi tiếng là kẻ keo kiệt. Vì di mệnh của tiên đế
trẫm cũng không tiện làm gì ông ấy. Bệ hạ, nếu muốn Yến Vương quyên góp, thần có một kế. Nếu ngươi có thể khiến nhị thúc của ta đưa ra được vài hào, trẫm tạm thời có thể nhìn ngươi bằng con mắt khác. Bệ hạ. Thú vị đấy. Vậy trẫm sẽ mong chờ màn trình diễn của ngươi. Lạ thật, sao trên người hoàng thượng lại có mùi nước hoa nhỉ? Trời ơi, hoàng thượng này không phải là nữ chứ? Không đúng, hoàng thượng này chính là một kẻ ẻo là. Hắn thích đàn ông, sau này phải tránh xa hắn ra. Đây là một tin đại hỷ mà. Vẫn là phải nhờ Hạ đại nhân thôi. Đúng vậy. Chư vị đại nhân, có chuyện gì vui sao? Hành động này của Hạ đại nhân, những quan viên như chúng ta sau này đều có thể kiếm được bộn tiền. Đúng vậy. Hồ đại nhân có chuyện gì vui? Chu đại nhân, hay cho ngươi tiểu thái giám không đưa ta công thức nước hoa thì thôi đi. Phủ Yến Vương lại còn liên kết với hoàng thượng để quần thần cô lập ta. Vương gia đừng lo, thuộc hạ đã nghe ngóng được rồi. Bệ hạ chuẩn bị trùng tu khu dân cư kinh đô. Đây là bản đồ quy hoạch. Nghe nói là bệ hạ chuẩn bị trùng tu kinh đô, cho phép bách quan trong triều mua cổ phần. Đến lúc đó, nhà bán được bao nhiêu, bách quan sẽ được nhận bấy nhiêu cổ phần. Thật vô lý. Chuyện lớn như vậy, tại sao không nói với ta? Vương gia, nghe nói bệ hạ là vì ngài ngay cả cứu trợ dân gặp nạn cũng không muốn, nên mới không thông báo cho ngài. Nếu cái này mà xây xong, kinh đô có mấy triệu dân, thì bán được bao nhiêu tiền chứ? Không được, cái vụ này ta nhất định phải làm. Vương gia sao lại có nhã hứng đến cung Khôn Ninh của chúng ta vậy? Hạ đại nhân, bổn vương nghe nói hoàng thượng đã giao việc trùng tu kinh đô cho ngài rồi. Đúng vậy. Đây không phải là để xây nhà ở cho dân gặp nạn sao? Đã vét sạch túi tiền của bách quan rồi, phải không? Không còn cách nào khác, chỉ có thể kiếm chút tiền để nuôi gia đình thôi mà. Bổn vương cũng muốn tham gia vào việc trùng tu kinh đô này. Đó là một đại sự tốt lành mà. Có sự tham gia của Yến Vương thì vốn khởi động của chúng ta lập tức sẽ tăng gấp đôi. Băng Vân, mang sổ sách cho ta. Hạ Lăng, bệ hạ đã nói rồi, ai cũng có thể góp vốn, chỉ có Yến Vương là không được. Nói mà không giữ lời, sau này tất cả các giao dịch kinh doanh ở Đại Càn đều không được tìm đến ông ta. Yến Vương, ngài cũng đã nghe rồi đấy, không phải ta không giúp ngài đâu. Thật sự là bệ hạ có chỉ dụ. Hạ đại nhân, bổn vương nghe nói ngài và hoàng thượng có mối quan hệ không tầm thường. Bổn vương nguyện bỏ ra 2.000 vạn để cứu trợ thiên tai và giúp đỡ dân chúng. Không biết có thể linh động một chút được không? Đúng. Đây là khoản tiền cứu trợ. Xem ra Yến Vương ngài đã có chuẩn bị từ trước rồi. Ngài có ý gì vậy? Vừa nãy ngài cũng đã nói rồi, đây không phải là tiền cứu trợ sao? Vậy ngài không phải còn muốn góp vốn để trùng tu kinh đô sao? Ngài xem cái đầu óc của ta này. Hạ đại nhân, bổn vương nghe nói lần này ai cho tiền càng nhiều thì lợi nhuận chia sau này càng nhiều. Đúng vậy. Ngài không biết đâu, những người cầu xin ta giúp đỡ đã xếp hàng từ cổng Bắc đến cổng Nam rồi.
Tất cả đều muốn tăng thêm đầu tư. Vậy bổn vương nguyện ý góp vốn. 5.000 vạn. 5.000 vạn sao? 5.000 vạn. Thật cao. Yến Vương, lần này ngài cứ về nhà mà chờ đếm tiền đi. Bệ hạ, nay đã có khoản tiền cứu trợ của vương gia. Dân chúng bị nạn đã được an cư ổn thỏa. Đợt xây dựng nhà ở để an dân cũng đã đi vào quỹ đạo. Tốt. Bệ hạ nhân đức. Hiện giờ bên ngoài có tin đồn bệ hạ có phúc của cổ thánh nhân. Trời phù hộ Đại Càn. Trời phù hộ. Bệ hạ, hiện tại bách tính đều đã được cứu trợ xong xuôi. Không biết khi nào sẽ bắt đầu trùng tu nhà cửa ở kinh đô. Trùng tu nhà cửa ở kinh đô. Đây là chuyện từ khi nào vậy? Chính là lần trước Hạ đại nhân đã nói với thần, ngài muốn trùng tu kinh đô. Hạ đại nhân, ngài đi nói với hoàng thượng đi chứ. Đúng vậy mà. Ngài xem, Hạ đại nhân cũng nói không sai rồi. Ngài nghe thấy rồi chứ? Trẫm nhớ ra rồi. Nhưng hiện giờ chuyện nhà ở an dân này vẫn chưa hoàn tất. Triều đình không thể cùng lúc có hai công trình lớn. Còn về việc trùng tu nhà cửa ở kinh đô, đó là chuyện của 20 năm sau. 20 năm sau? Không phải đây. Ngài xem bản đồ quy hoạch này. Đâu có ghi gì đâu. Ngài xem kỹ lại đi. Đây, không phải có ghi ở đây sao? Bản đồ quy hoạch của 20 năm sau đấy. Hai mươi năm sau. Chuyện Băng Vân, đừng đùa nữa. Bệ hạ, ngài sao lại đến đây? Đến ngủ với người đó. Không phải, ngài đây là làm gì vậy? Ngươi chẳng phải vẫn luôn muốn ngủ với ta sao? Bây giờ ta ở trên giường của ngươi, không dám chạm vào ta nữa rồi. Bệ hạ. Hạ Lang, ngươi cho rằng ta muốn làm hoàng đế này sao? Tiên đế không có con trai. Mấy vị tông thân đều không học vấn, không tài năng. Nếu như ta không làm hoàng đế, Đại Càn sớm đã chiến hỏa không ngừng rồi. Phải. Có lúc ta rất ngưỡng mộ ngươi và Băng Vân đó, có thể vô ưu vô lo ở bên nhau. Bệ hạ, ngươi cũng nghe thấy rồi. Lần này ngươi đi, đại quân đại phiên sẽ tiến công vào. Ta làm hoàng đế không vui vẻ, ngay cả mất đi cũng không thể vui vẻ một chút sao? Cái này bình thường ngươi thích dùng tư thế gì với Băng Vân vậy? Gì cũng thích. Bệ hạ, ngài sao lại phải làm khổ mình đến vậy? Trẫm vui lòng. Bệ hạ, thật ra thần có kế sách lưu địch. Thật sao? Hôm nay ngươi sao có thể khiến trẫm mặc thành thế này? Mặc thành thế này thì sao chứ?
Ngài xem, cả phố này chẳng phải đều mặc thế này sao? Thế giới của chúng tôi chính là thịnh hành mặc như thế này. Nhưng mà, thế giới của các ngươi quả thật rất phong phú đa dạng. Thứ ngài nhìn thấy chỉ là một góc của tảng băng trôi. Nhưng mà trẫm nên làm thế nào để đánh lui 30 vạn quân địch đó chứ? Ngài xem, đó là ai vậy? Tham kiến bệ hạ. Niên đại tướng quân mau đứng dậy. Bệ hạ, trước đây vi thần tầm nhìn hạn hẹp, chỉ biết tranh quyền đoạt lợi, vẫn xin bệ hạ thứ tội. Mời bệ hạ xem. Chỉ cần một cái, 30 vạn đại quân đó sẽ liền tan rã. Mời bệ hạ xem. Lợi hại như vậy. Bệ hạ, thần tin chắc chỉ cần có được những thứ này, ta có thể đánh bại khắp thiên hạ. Lãnh thổ đại càn của ta ít nhất có thể mở rộng gấp đôi. Nhưng Niên đại tướng quân làm sao có thể khiến họ đem những vũ khí này bán cho chúng ta đây? Bệ hạ không cần lo lắng, hiện giờ đại hạ này đã là đối tác với đại càn của ta. Bảo bán, làm sao bây giờ? 30 vạn đại quân Đại Phiên đã vây thành rồi. Đúng vậy, hiện giờ bệ hạ vẫn chưa có tin tức. Thính Vũ cô nương, bệ hạ hiện đang ở đâu? Cái này còn phải hỏi sao? Chắc đã sợ đến tè ra quần, trốn chạy suốt đêm rồi. Ta đã sớm nói rồi, một nữ nhân không có bản lĩnh thì làm nên trò trống gì được. Chưa từng trải sự đời thì không làm nên đại sự được. Ngươi cầm miệng đi, đồ khốn nạn bán nước cầu vinh. Ngươi, ta nói cho các ngươi biết, nếu các ngươi có thể giúp bổn vương lên ngôi, 30 vạn đại quân kia ta có thể phất tay đẩy lui. Đến lúc đó ta sẽ bỏ qua mọi chuyện cũ. Nếu không thì... Nếu không thì sao? The film was translated and narrated by M Media. Bệ hạ đã đến rồi. Ngài là Niên đại tướng quân, sao ngài lại ăn mặc như thế này? Thế nào? Chưa từng thấy bao giờ phải không? Mặc thoải mái lắm. Không biết kế sách lui địch của Yến Vương là cắt nhượng mấy tòa thành trì. Cái này, chẳng lẽ Yến Vương, người bán thân, là người ta giúp người không công sao? Không phải, Yến Vương, một người còng đến thế sao? Lần này, Đại Phiên giúp ta chỉ cần cắt nhượng vỏn vẹn 5 tòa thành trì mà thôi. 5 tòa thành trì. Người có biết bách tính của 5 tòa thành trì này sẽ phải tha hương thất sở không? Có thể khiến đại càn của ta thay đổi một vùng trời mới. Đây là điều họ nên làm, nên cảm thấy vinh hạnh. Đáng tiếc kế sách lui địch của ngươi định sẵn sẽ thất bại. Niên đại tướng quân, thần có mặt, mau đi lui địch. Tuân chỉ. Một Niên Khải Sơn có tác dụng quái gì? Dù có 100.000 Niên Khải Sơn cũng vô dụng thôi. Quân bán nước, ngươi, ta đã sớm biết ngươi có lòng phản nghịch. Xin bệ hạ rời bước ra ngoài điện, xem thần diệt địch như thế nào. Được. Tiêu diệt.
Đây là cái gì? Khí lượng lớn đến thế. Chư vị đại nhân không cần hoảng sợ. Đây là lợi khí số 1 của Đại Càn ta. Phiên bang nhỏ bé, hãy run rẩy đi. Niên đại tướng quân, quân địch đã bị tiêu diệt. Bệ hạ, 30 vạn đại quân phiên bang, toàn bộ đã bị tiêu diệt. Không thể nào. Phiên bang của ta có đến 30 vạn đại quân cơ mà. Không thể nào. 30 vạn đại quân phiên bang của ngươi đang đợi ngươi hội hợp trên đường Hoàng Tuyền đấy. Bệ hạ vạn tuế, vạn tuế, vạn vạn tuế. Đại Càn, đại thắng. Đại thắng. Bệ hạ tiếp theo. Thần phải đi rồi. Tiểu hạ tử, nếu thế giới của ngươi thật sự là chế độ một vợ một chồng, ngươi có thể ở lại thế giới của trẫm không? Trẫm không nỡ xa ngươi. Thần đây. Đúng vậy, Hạ Lang. Ta ở thế giới này cũng có rất nhiều điều không nỡ xa. Nhưng mà, nếu ngươi bằng lòng ở lại, 3.000 gia nhân hậu cung này đều có thể do ngươi tùy ý chọn lựa. Hạ Lang.